Từ ngày 1 tháng 3 năm 2024, Thông tư số 34 của Bộ Giao thông Vận tải sửa đổi khung giá dịch vụ vận chuyển hành khách hạng phổ thông cơ bản sẽ có hiệu lực. Theo đó, giá trần vé máy bay sẽ được điều chỉnh tăng. Cụ thể, các đường bay có khoảng cách dưới 500 km có mức giá trần là 1,6 triệu đồng một vé một chiều với đường bay phát triển kinh tế xã hội và 1,7 triệu đồng một vé một chiều với các đường bay khác. Các nhóm đường bay còn lại tùy thuộc vào độ dài đường bay sẽ chịu mức tăng giá từ 50.000 đến 250.000 đồng một vé một chiều so với quy định cũ, phụ thuộc vào độ dài từng đường bay. Theo các chuyên gia du lịch, việc giá vé máy bay nội địa tăng kéo theo giá tour tăng hơn 10 đến 15%, khiến khách du lịch sẽ cân đong đo đếm nhiều hơn giữa tour nội địa và tour nước ngoài.